Hi, chào anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình đã nhận được rất nhiều câu hỏi như là anh nạp thẻ thế nào và nạp thẻ ở đâu, em nạp thẻ xong rồi thì nên mua gói cầu thủ như thế nào. Thì hôm nay mình làm clip này cũng nhân tiện đang có sự kiện mà liên quan đến FIFA. Các bạn có thể mình thấy gói này là khá ngon, vì vậy các bạn cũng khuyến khích các bạn lên nạp thẻ theo gói này. Thì hôm nay mình sẽ nạp. Thì đầu tiên là nạp thẻ thì các bạn có thể liên hệ với Chiến Blue là để nạp thẻ. Đây, Facebook của Chiến đây. Thì và thứ hai là sự kiện thì hôm nay là đến ngày 23 tháng 8 24 giờ ngày 23 tháng 8 là sẽ hết sự kiện. Thì khi các bạn cứ nạp 110.000 đồng thì các bạn sẽ được một lần quay. Thì đây là mình vừa nạp 110.000 đồng thì mình sẽ được một lần quay. Đây là sau khi nạp thẻ xong thì mình sẽ vào đây mình quay. Promise that I'll hold you when it's cold out, and we'll lose our winter coats in the spring. 'Cause lately I was thinking you never told